Những người bên trong chính trường Việt Nam đang xì xào về số phận của Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Một số người suy đoán rằng ông có thể đã từ chức hoặc bị loại bỏ. Ủy ban Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam đã tổ chức một hội nghị kéo dài 6 ngày kể từ thứ Hai, được cho là để thảo luận về các vấn đề nhân sự. Sự vắng mặt của ông Quang trong những sự kiện quan trọng đã thúc đẩy những tin đồn rằng nhân vật thứ hai của Đảng có thể không còn tại vị nữa. Tình trạng hiện tại của ông ta sẽ là vấn đề quan trọng trong suốt kỳ hội nghị. Trong chuyến thăm Việt Nam của bà Aung San Suu Kyi, cố vấn nhà nước Myanmar vào ngày 19 tháng 4 vừa qua, Chủ tịch nước là nhà ngoại giao hàng đầu của Việt Nam đã được lên kế hoạch gặp bà Aung San Suu Kyi sau lễ ký kết ngày hôm đó. Tuy nhiên, cuộc họp đột nhiên bị hủy bỏ. Gần đây, Chủ tịch nước đã vắng mặt khỏi các sự kiện quan trọng khác, bao gồm một buổi lễ kỷ niệm chấm dứt chiến tranh Việt Nam vào ngày 30 tháng 4 và một cuộc đối thoại với các cử tri trong ngày 5 tháng 5. Ông Quang, 61 tuổi, trước đây từng giữ chức Bộ trưởng Bộ Công an, đã được bầu làm Chủ tịch nước tại Đại hội Đảng Cộng sản năm 2016. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, 74 tuổi, đã được dự kiến sẽ bàn giao chức vụ này của mình cho ông Quang vào năm 2018 sau khi phục vụ một nửa nhiệm kỳ của ông. Tuổi cao của ông Trọng sẽ rất khó để ông có thể hoàn thành nhiệm kỳ của mình vào năm 2020. Sức khỏe yếu kém có thể là lý do ông Quang vắng mặt trong các sự kiện gần đây, làm tăng khả năng ông ta có thể đang trên đường rời bỏ ghế chủ tịch. Trong một sự kiện liên quan, hôm thứ Tư, Ủy ban Trung ương Đảng đã nêu tên người kế nhiệm ông Trần Quốc Vượng, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng. Điều này có thể báo hiệu ông Vượng sẽ thay thế ông Quang làm Chủ tịch nước đúng như tin đồn. Nếu ông Vượng, 65 tuổi, trở thành Chủ tịch nước, ông sẽ giữ chức thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng. Báo Nhật Bản Nikkei Asian Review hôm thứ Sáu ngày 11 tháng 5 cho rằng ông Quang có thể đã bị thay thế bởi ông Trần Quốc Vượng, cựu chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Cộng sản. Đảng Cộng sản Việt Nam đang trong một hội nghị kéo dài 6 ngày bắt đầu từ hôm thứ Hai, được cho là đề cập đến vấn đề nhân sự trong Đảng. Ông Trần Đại Quang đã vắng mặt trong nhiều sự kiện quan trọng, dẫn tới nhiều lời đồn đoán cho rằng nhà lãnh đạo cao cấp thứ hai trong Đảng Cộng sản có thể đã bị mất chức. Trong chuyến công du đầu tiên của cố vấn nhà nước Myanmar, bà Aung San Suu Kyi tới Việt Nam, Chủ tịch Quang đã vắng mặt một cách bí ẩn. Mới đây, ông Quang tiếp tục vắng mặt trong một số sự kiện khác, bao gồm lễ kỷ niệm ngày 30 tháng 4 và buổi tiếp xúc cử tri vào ngày 5 tháng 5. Ông Quang, 61 tuổi, từng làm Bộ trưởng Công an Cộng sản Việt Nam. Ông được bầu làm Chủ tịch nước trong Đại hội Đảng Cộng sản năm 2016. Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Nguyễn Phú Trọng, 74 tuổi, đã từng dự trù sẽ trao lại chức vụ của mình cho ông Quang trong năm nay sau khi phục vụ chỉ một nửa nhiệm kỳ. Trong một sự kiện có liên quan vào hôm thứ Tư, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam đã đề cử người thay thế ông Trần Quốc Vượng làm chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Theo tờ Nikkei, đây có thể là dấu hiệu ông Vượng sẽ tiếp nhận chức Chủ tịch nước của ông Quang theo như đồn đoán của nhiều người. Hội nghị Trung ương 7, công tác cán bộ không xử lý khéo, ông Trọng sẽ làm mất Đảng. Đề án xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược do Ban Tổ chức Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam chuẩn bị từ một năm nay sẽ được trình Hội nghị Trung ương 7 trong tháng 5 năm 2018. Về bản chất có hai ý nghĩa. Một là kế hoạch tạo thành là dụng cụ để loại bỏ những phần tử chống lại chiến dịch truy quét tham nhũng. Hai là chuẩn bị nhân sự cho Trung ương và Bộ Chính trị của Đại hội 13. Nằm trong kế hoạch này, những gì có thể quyết định được, tức là đã đạt được một sự nhất quán nào đó, đều được thực hiện ngay, không chờ đồng bộ. Chẳng hạn như việc bổ sung ông Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, và ông Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh vào Ban Bí thư ngày 6 tháng 10 năm 2017. Thông lệ, trưởng Ban Trung ương phải là một ủy viên Bộ Chính trị. Ông Trạc sau một năm thử thách đã đủ điều kiện, Trung ương 7 sẽ làm thủ tục bầu bổ sung. Tuy vậy, việc đưa Nguyễn Xuân Thắng vào Ban Bí thư rồi sau đó 3 tháng bổ nhiệm chức Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã cho thấy ý đồ khác của ông Trọng là ông Đinh Thế Huynh chính thức đã bị loại và ông Võ Văn Thưởng không được bồi dưỡng cho vị trí Tổng Bí thư nữa như ông Trọng đã từng nói, che già mang mọc.
Việc bổ nhiệm chính thức ông Trần Quốc Vượng vào chức thường trực ban bí thư thay cho ông Đinh Thế Huynh là việc chính thức gạt ông Đinh Thế Huynh ra khỏi sân khấu chính trị Việt Nam. Việc gạt bỏ ông Đinh Thế Huynh là một việc khó khăn và đầy bí ẩn. Ông Huynh vắng mặt từ tháng 5 năm 2017 sau Hội nghị Trung ương 5 và được xem là chính thức nghỉ việc chữa bệnh từ tháng 8 năm 2017 đến nay, vẫn không biết việc ông Huynh bệnh gì và chữa chạy tiến triển như thế nào, và liệu ông Huynh còn có quay lại. Đinh Thế Huynh là một người Bắc, Chủ tịch Hội đồng lý luận có thâm niên 2 nhiệm kỳ là Ủy viên Bộ Chính trị. Ông Huynh là người duy nhất đáp ứng đầy đủ 3 tiêu chuẩn do ông Trọng đưa ra để trở thành Tổng Bí thư. Trên thực tế, ông Đinh Thế Huynh sau Đại hội 12 là ứng viên độc nhất và ông Huynh bắt đầu có vấn đề ngay sau khi chuyến đi Mỹ kéo dài 8 ngày vào tháng 10 năm 2016, điều mà người ta đồn rằng An ninh Trung Quốc đã cung cấp cho Bộ Chính trị Việt Nam chi tiết một số cuộc trao đổi giữa ông Huynh và thủ lĩnh 2 đảng cầm quyền ở Mỹ về kinh nghiệm quản trị thể chế lưỡng đảng cầm quyền. Mật ước Thành Đô cho phép đảng anh em can thiệp trực tiếp mỗi khi xuất hiện nguy cơ đe dọa sinh tồn của chế độ. Sống còn của chế độ được định nghĩa trong Mật ước Thành Đô là sự sống còn của chủ nghĩa xã hội và thể chế độc đảng cầm quyền. Ông Nguyễn Văn Linh cùng với ông Đỗ Mười đã ký với ông Giang Trạch Dân, Lý Bình. Một nội dung này đã được nhắc trong hiệp định lập đường dây nóng hỗ trợ quân sự giữa Bộ Quốc phòng của hai nước do nguyên Bộ trưởng Phùng Quang Thanh ký với Bộ trưởng Trung Quốc Phạm Trường Long vào tháng 5 năm 2015, 2 tháng trước chuyến thăm Mỹ của ông Trọng. Với giả thuyết này, ông Đinh Thế Huynh đang đại diện một xu hướng chính trị khác trong nội bộ đảng vốn tồn tại âm ỉ từ trước. Cùng thời gian, tháng 8 năm 2017, xuất hiện đồn đoán về một chuẩn bị ra đời một đảng anh em trong đối lập luân phiên cầm quyền với Đảng Cộng sản Việt Nam theo mô hình Mỹ, đó là đảng lấy tên là Đảng Lao động. Việc quyết định thôi chức thay thế ông Huynh cho thấy trên bề nổi các sự kiện thế lực trung thành với chế độ Đảng và thân Trung Quốc do ông Trọng cầm đầu đã lấn át, kịch bản dung hòa đã thất bại. Hội nghị Trung ương 7 dưới vỏ bọc truy quét tham nhũng sẽ làm tiếp các công việc thanh lọc như một viên đạn nhằm vào hai đích. Trên góc nhìn khác, việc bổ nhiệm ông Nguyễn Xuân Thắng giữ chức Chủ tịch Hội đồng lý luận Trung ương đã cho thấy ông Nguyễn Phú Trọng hay Bộ Chính trị đánh giá không cao khả năng và trình độ lý luận của ông Trần Quốc Vượng, ít nhất là không tương xứng với vị trí Tổng Bí thư, khác với trường hợp ông Đinh Thế Huynh. Có thể phải hiểu rằng giữa ông Vượng và vị trí Tổng Bí thư đang còn một khoảng cách lớn. Đấy là chưa nói, ông Vượng không thuyết phục được ai trong số các ủy viên còn lại trong Bộ Chính trị, trong khi đang gây ấn oán với số rất đông các đảng viên có chức có quyền khác. Đưa Nguyễn Xuân Thắng vào vị trí cao nhất của cơ quan lý luận khi đang là ủy viên Trung ương đã cho thấy Nguyễn Xuân Thắng chỉ mới nằm trong danh sách được quy hoạch vào vị trí Tổng Bí thư trong tương lai. Theo quy trình thì ông Nguyễn Xuân Thắng sẽ vào Bộ Chính trị trong nhiệm kỳ tới hoặc ngay trong Hội nghị Trung ương 7 này và có thể kiêm chức trưởng ban tuyên giáo Trung ương. Ông Võ Văn Thưởng là người được cho là chịu ảnh hưởng trực tiếp của ông Đinh Thế Huynh, tức là có xu hướng thân dân chủ hóa, có thể chuyển sang một lĩnh vực khác. Việc phải rời khỏi chức Chủ tịch nước của Chủ tịch Trần Đại Quang đã được quyết định không phải do sức khỏe. Nguyên nhân chính là ông này dính đến rất nhiều vụ án tham nhũng. Lý do sức khỏe để xin tự rút là giải pháp danh dự tại thời điểm này cho cả ông Trần Đại Quang lẫn Bộ Chính trị. Mặc dù không ai biết sau khi ông Quang từ nhiệm thì việc điều tra và kết luận sẽ như thế nào, có giống với những gì đang diễn ra với cựu Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng và ông Vũ Huy Hoàng hay không. Một nhân vật được coi là có khả năng thay thế cho ông Trần Đại Quang đó là ông Nguyễn Thiện Nhân. Ông Nguyễn Thiện Nhân nổi tiếng là một người ba phải, né tránh va chạm, không có công cứu giá như thông thường phải có cho một ứng viên chức Chủ tịch nước. Nhưng ông Nhân có tiếng sạch và ít bộc lộ tham vọng. Năng lực kém hay không, có cá tính, thường được cho là điểm yếu thì trong lúc này nó lại là ưu thế để được chấp nhận. Nếu ông Nguyễn Thiện Nhân được giao cho chức Chủ tịch nước thì có thể Võ Văn Thưởng quay lại giữ chức Bí thư Sài Gòn. Nhưng Sài Gòn đứng trước một cuộc cải cách rộng lớn sắp tới, cùng một lúc với ngọn lửa lò của ông Nguyễn Phú Trọng đã động tới hang ổ của Lê Thanh Hải, Tất Thành Cang. Vai trò của ông Nhân đang rất quan trọng đối với thành ủy thành phố có lịch sử rất phức tạp này, trong khi ông Thưởng có thể chưa đủ dạn dĩ lại chịu ơn dìu dắt của anh Hai Nhật. Mặc dù ông Nhân phù hợp
với vị trí thay thế của ông Quang. Nhưng nếu Bộ Chính trị không đủ tin cậy ông Thưởng thì ông Nhân vẫn phải ở lại Sài Gòn. Bộ Chính trị không còn người. Nhân vật Nguyễn Văn Bình lại là một bí ẩn nữa. Có dư luận cho rằng đó là một phương án cho vị trí thay Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Nhưng để có một con người tai tiếng như ông này vào vị trí nguyên thủ quốc gia thì thật không có gì ngu xuẩn hơn. Giả sử như ông Bình có công cứu giá cho ông Trọng thì việc bạch hóa tẩy sạch cho cái tên Bình ruồi chắc cũng cần vài năm nữa. Còn không, chả lẽ lại gọi là ngài Chủ tịch Bình ruồi. Đối tượng thay thế vị trí Tổng Bí thư cho đến nay vẫn chưa có dấu hiệu xuất hiện, ít nhất là trong quy hoạch. Người ta nói nhiều đến chuyện ông Trọng dung bài của Tập Cận Bình, tức là phá nhưng không xây, rút nhưng để bỏ trống. Hai nhân vật được coi là uy lực nhất trong Bộ Chính trị hiện nay dưới ông Trọng là Trần Quốc Vượng và Phạm Minh Chính. Nhưng hai ông này nếu đến thời điểm hiện tại thì chưa hề được vẽ râu lãnh tụ. Có cảm giác cả hai ông chỉ đang được khai thác như một công cụ. Ông Vượng mặc dù vừa ký ban hành một loạt văn bản nhưng người ta thấy ông chỉ ký thay. Ông Phạm Minh Chính vẫn chỉ luẩn quẩn việc sắp xếp thu dọn. Chính phủ của Nguyễn Xuân Phúc cũng trong một tình trạng tương tự. Chưa thấy xuất hiện người thừa kế chức Thủ tướng Chính phủ trong trường hợp ông Nguyễn Xuân Phúc hoặc rời ghế vì cái gì đó hoặc đi lên. Vì dẫu ông Trọng có muốn dàn xếp kiểu gì thì đến năm 2021 ông cũng vào tuổi 77. Xong chỉ có tổn thất hay có thất bại. Thầy giáo Trọng Lũ chắc biết rút khi ở đỉnh vinh quang. Còn như ông Trọng chơi trò của ông Tập, dọn xung quanh không còn một ai để mặc nhiên lại không ngờ được 100% phiếu thì tuổi già chắc cũng không giúp cho ông được nữa. Nếu Nguyễn Xuân Phúc được quy hoạch thì người được chuẩn bị thay cho Thủ tướng có khả năng là ai? Nhìn cách phân công công việc hiện nay có thể dự đoán hai người, đó là các ông Phạm Bình Minh và Vương Đình Huệ. Phạm Bình Minh đã qua một nhiệm kỳ Phó Thủ tướng và là người được quy hoạch cho vị trí Phó Thủ tướng thường trực, nhưng nhu cầu chống tham nhũng đã buộc Bộ Chính trị sắp đặt ông Trương Hòa Bình vào vị trí này với mục tiêu chủ yếu trong nhiệm kỳ là ngăn chặn tham nhũng và giữ cho chính phủ khả dĩ trong sạch. Nếu nhiệm vụ trọng tâm của nhiệm kỳ tới không còn là chống tham nhũng thì vai trò của ông Trương Hòa Bình kết thúc. Phạm Bình Minh có thể lên Thủ tướng nhưng Phạm Bình Minh cần được thử thách lập trường trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin và chủ nghĩa xã hội. Ông Phạm Bình Minh im lặng trước quyết định bắt bằng được Trịnh Xuân Thanh của ông Trọng trong việc tổ chức bắt cóc trên đất Đức của Bộ Công an đã bị coi là thiếu lập trường bảo vệ chế độ và phải nhận cảnh cáo bằng việc báo cáo dân số trong hội nghị Trung ương 6. Đây là yếu thế của ông Minh so với ông Vương Đình Huệ, có chuyên môn quản lý kinh tế, lại có bảo lãnh riêng của ông Nguyễn Phú Trọng về lập trường chính trị. Do đó, Hội nghị Trung ương 7 sẽ xác định một trong hai ông. Ông Nguyễn Xuân Phúc là người được xem là thuộc trường phái kỹ trị thực dụng, không nhiều lý luận và vụng nói, nhưng ông là người thực tế và tôn thờ tính hiệu quả của thị trường tự do. Nếu ở vị trí cao nhất, có thể ông Phúc sẽ làm tất cả để Việt Nam có cơ chế thị trường đích thực. Vì vậy, dù ông Nguyễn Xuân Phúc may mắn thoát được tầm ngắm của tài sản bất minh, thì ông Phúc cũng không qua được cửa của ông Trọng. Ông Phúc sẽ không được ông Trọng trong tư cách Tổng Bí thư đương nhiệm tiến cử và không có phiếu thuận của chính Tổng Bí thư. Người được ông Trọng giới thiệu thường đã có ít nhất một nửa số phiếu. Nhưng nếu nói rằng ông Phúc hiện có đa số trong Bộ Chính trị thì không quá xa sự thật. Người đang bị cô độc sau vụ bắt cóc Trịnh Xuân Thanh là ông Trọng chứ không phải ai khác. Chính vì vậy mà tham nhũng phải thật nhiều khói và nhiều lửa, dập tắt chuyện bàn tán sau lưng, truy tố tham nhũng bất kể kẻ kiếm chuyện nào. Nhưng có thể bịt mắt người ngoài dân đen, có ai không biết chuyện mất thị trường quốc gia trong chuyến đi Pháp, ai không biết thất bại ngoại giao, thất bại kinh tế có nguồn gốc từ quyết định bắt cóc người vô văn hóa và bất chấp luật pháp quốc tế của vị Tổng Bí thư đảng cầm quyền. Xét về mức độ gây nguy hại cho quốc gia, cho chế độ thì ông Trọng đáng phải bị buộc từ chức. Làm sao ông Trọng có đủ uy tín để tiếp tục giao tiếp với thế giới? Nếu Trung ương 7 đủ dũng khí và sáng suốt, một cuộc bỏ phiếu bất thường phế truất Tổng Bí thư của ông Trọng phải được tiến hành. Đó là giải pháp cứu cánh có tính chất cấp bách hiện nay. Nếu ông Nguyễn Phú Trọng và ông Tô Lâm cùng đồng bọn tổ chức bắt cóc Trịnh Xuân Thanh tại Đức sẽ có kết thúc, tránh được phơi bày bộ mặt một đảng chính trị cầm quyền cho một nhà nước nhưng không hiểu về luật pháp quốc tế. Ngược lại, nhà nước Việt Nam sẽ không còn tư cách để được cư xử bình đẳng như một quốc gia có văn minh khác.
Trước đây, khi chưa bắt đầu khai mạc Đại hội Đảng Toàn quốc lần thứ 12, đã có nhiều dự báo Đại hội 12 là đại hội cuối cùng, vì mệnh của Đảng Kỵ con số 13, chưa biết chừng đang linh ứng. Dư luận đang đồn đoán về các thay đổi nhân sự có thể xảy ra ở Hội nghị Trung ương 7 khóa 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam diễn ra trong tháng 5. Một số cây bút viết trên báo tuần này cho rằng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ tiếp tục củng cố sức mạnh chính trị tại hội nghị. Viết trên The Diplomat ngày 1 tháng 5 năm 2018, cây bút David Hutt dự đoán có thể 3 gương mặt mới sẽ được bầu vào Bộ Chính trị tại hội nghị. Suy đoán này dựa vào một bài trước đó ngày 26 tháng 4 của tiến sĩ Lê Hồng Hiệp, viết cho Viện Nghiên cứu Đông Nam Á Singapore. Sở dĩ có con số 3 người, theo tiến sĩ Lê Hồng Hiệp, là do vấn đề sức khỏe đã được Đảng xác nhận đối với ông Đinh Thế Huynh, việc xử tù ông Đinh La Thăng và đồn đoán về tình trạng sức khỏe của Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Do đó, tiến sĩ Hiệp cho rằng ít nhất 3 thành viên mới có thể được bổ sung vào Bộ Chính trị. Tiến sĩ Hiệp đặt giả thiết ông Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh có thể sẽ được chọn thay thế Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Tiến sĩ Lê Hồng Hiệp phân tích, một số vấn đề quan trọng khác sẽ được quyết định là việc tìm người thay thế Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Ông Nguyễn Thiện Nhân hiện là Ủy viên Bộ Chính trị và Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, được cho là người có nhiều khả năng nhất sẽ đảm nhiệm vị trí này. Nếu ông Nhân được thăng chức, ông Võ Văn Thưởng, từng là Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, có thể rời vị trí trưởng ban tuyên giáo hiện tại của mình để thay ông Nhân làm Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh. Nếu vậy, điều này sẽ mở ra cơ hội cho ông Nguyễn Xuân Thắng được bầu vào Bộ Chính trị và tiếp quản vị trí trưởng ban tuyên giáo mà ông Thưởng để lại. Tiếp nối đánh giá này, cây bút David Hutt bình luận, ông Nguyễn Thiện Nhân có thể được xem là Ủy viên Bộ Chính trị không có gì nổi bật, từng có vẻ mất thế sau khi kém cỏi trong vị trí Bộ trưởng Bộ Giáo dục, nhưng ông được xem là một người của Đảng, luôn biết vâng lời. David Hutt bình luận. David Hutt nói tiếp, tuy vậy, đây có thể chính là người mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, chính khách hàng đầu ưa chuộng. Cây bút David Hutt cho rằng, từ khi được bầu lại năm 2016, ông Nguyễn Phú Trọng đã đem lại thay đổi mang tính chất bảo thủ. Đảng, dưới sự lãnh đạo của ông, trở nên trung ương hóa hơn, các quyết định mang tính đồng thuận hơn. Về Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, hôm 30 tháng 4, trên trang báo mạng Asia Sentinel, cây bút David Brown cũng có bài đánh giá về Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. David Brown tổng kết về suy nghĩ của ông Trọng như sau. Ông tin rằng nhiều năm trước đây tình hình tốt hơn hẳn khi Việt Nam còn nghèo nhưng Đảng Cộng sản cầm quyền trong sạch. Ông là nhà lý luận, người tin tưởng nhiệt thành, đã vượt qua cuộc đấu tranh quyền lực hơn 2 năm trước đây. Nay, ông muốn làm sạch Đảng, loại bỏ những kẻ tái phạm, xu thời, cơ hội. David Brown cho rằng, từ khi được bầu lại năm 2016, ông Trọng rõ ràng là sếp lớn trong Đảng. Tại Hội nghị Trung ương 7, David Brown dự đoán ông Trọng sẽ có thể đưa các đồ đệ vào những vị trí Bộ Chính trị đang trống. Trên The Diplomat, David Hutt dự đoán ông Trần Quốc Vượng, thường trực Ban Bí thư và là chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng, là ứng viên hàng đầu cho chức Tổng Bí thư năm 2021. Nhưng tiến sĩ Lê Hồng Hiệp thì nói, nếu ông Nguyễn Thiện Nhân trở thành Chủ tịch nước, ông lại có thể trở thành một đối thủ cạnh tranh tiềm năng của ông Vượng, đặc biệt nếu xét đến truyền thống của Đảng trong việc bầu một người trong tứ trụ của nhiệm kỳ trước vào vị trí Tổng Bí thư của nhiệm kỳ sau. Ảnh hưởng đến dân. Hội nghị Trung ương 7 là công việc nội bộ của Đảng Cộng sản, nhưng nó có ảnh hưởng gì đến hàng chục triệu người dân Việt Nam? David Brown nhận xét, điều quan trọng cho khoảng 90% dân số là liệu Đảng, dù do ai lãnh đạo, có thể chỉ đạo nhà nước nâng cao chất lượng sống, thậm chí lên đến mức thu nhập trên trung lưu hay không. Chừng nào Đảng vẫn còn đem lại thịnh vượng và chất lượng sống cải thiện cho nhiều người cũng như thiểu số tinh hoa, sự kiểm soát quyền lực của Đảng vẫn còn vững. Cũng nhìn về tác động tới dân chúng, David Hutt trên The Diplomat nói những gì được quyết định ở Hội nghị Trung ương 7 sẽ quan trọng cho người bình thường. Đề án nâng tuổi hưu từ 60 lên 62 cho nam, 55 lên 60 cho nữ sẽ được trình cho hội nghị. Ngoài ra, Đảng cũng đang xem xét điều chỉnh thời gian đóng bảo hiểm xã hội. Hiện nay, luật bảo hiểm xã hội đang quy định người lao động có thời gian đóng 20 năm sẽ được hưởng lương hưu. Nhưng chính phủ đang tính toán theo lộ trình có thể giảm thời gian đóng bảo hiểm xã hội xuống 15 năm, đủ điều kiện hưởng lương hưu,
Sau khi áp dụng, sẽ tiếp tục tính toán phương án có thể giảm xuống mốc 10 năm đóng bảo hiểm xã hội. David Hart chỉ ra rằng trong 1-2 thập niên tới, Việt Nam sẽ có dân số già đi, làm tăng nguy cơ già đi trước khi giàu.